Trang tin hay 24 giờ xin chào các bạn, hãy cùng mình tìm hiểu các thông tin sau nhé. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu 3 nội dung lớn và cụ thể về quả Lekima nhé. Đầu tiên, người Việt chê quả Lekima quả trứng gà chín rụng nhưng có thể chưa biết đến 6 lợi ích sức khỏe sau. Thứ hai, 5 lợi ích sức khỏe từ trái Lekima mềm thơm giúp con khỏe, mẹ đẹp trong suốt thai kỳ. Và cuối cùng là thông tin. Thứ ba, bật mí 4 cách ăn trái Lekima cực hấp dẫn có thể bạn chưa biết. Chúng ta cùng tìm hiểu nhé. Người Việt chê quả Lekima quả trứng gà chín rụng nhưng có thể chưa biết đến 6 lợi ích sức khỏe sau. Lekima là loại quả quen thuộc ở nhiều vùng quê. Tuy nhiên, nhiều người dường như không mấy thích thú thứ quả này và vô tình bỏ quên một nguồn dinh dưỡng quý giá giúp cải thiện sức khỏe. Nếu phải kể tên những thức quả giản dị, dân dã gắn liền với năm tháng tuổi thơ thì sẽ thật thiếu sót khi không nhắc đến trái Lekima vàng ươm, thường rụng chín xuống sân nhà. Loại quả vốn rất gần gũi này có nguồn gốc từ đâu, đem lại những lợi ích sức khỏe nào? Cùng tìm hiểu ngay sau đây. Lekima là quả gì? Quả Lekima quả trứng gà có tên khoa học là Bauteria lacum A, thuộc họ Sapotaceae hồng sim. Cách gọi Lekima bắt nguồn từ chính phát âm trong tiếng Pháp, Bauteria lacum A. Về nguồn gốc, theo các ghi chép, trái Lekima vốn có nguồn gốc từ vùng núi Andes ở Nam Mỹ, tuy nhiên cho tới nay được canh trồng rộng rãi ở nhiều quốc gia trên thế giới. Đặc biệt là rất phổ biến tại các nước khu vực Đông Nam Á như Thái Lan, Việt Nam, Indonesia hay Philippines. Đặc điểm sẹt cây Lekima thuộc nhóm cây ăn quả lâu năm, nếu trồng bằng phương pháp cấy ghép khoảng 4 đến 5 năm cây sẽ cho trái. Còn gieo bằng hạt thì thời gian thu hoạch lâu hơn, có thể lên tới 10 đến 12 năm. Trong điều kiện khí hậu nóng ẩm nhiệt độ từ 25 đến 33 độ C, cây sẽ sinh trưởng tốt nhất và có thể cao tới 20 mét, xòe tán rộng cho bóng mắt. Khác với các loại cây ăn quả khác, Lekima ra trái quanh năm chứ không tập trung theo một mùa nhất định. Tuy nhiên, thời điểm trái chín rộ, đạt chất lượng tốt nhất vào độ tháng 10 dương lịch, sau khoảng 4 tháng kể từ khi hoa Lekima nở trắng trời. Sở dĩ Lekima được gọi là quả trứng gà vì khi chín quả có màu sắc và hương vị giống lòng đỏ trứng gà khi đã luộc chín. Trái Lekima chín sẽ có vị ngọt thơm, bở mềm. Quả còn non sẽ có vỏ màu xanh ăn chát, có nhựa màu trắng bên trong. Vậy ăn quả Lekima quả trứng gà có tác dụng gì? Có thể nói Lekima khá kén người ăn, bởi không phải ai cũng thích cái mềm bở hơi khó ăn và dễ gây nghẹn của loại quả này. Thế nhưng nếu từ từ thưởng thức thì hương vị bùi bùi, thơm nhẹ của trái lại vô cùng hấp dẫn. Đặc biệt, Lekima còn được đánh giá là nguồn cung cấp khá nhiều chất dinh dưỡng quan trọng cho cơ thể, đem đến các lợi ích sức khỏe dưới đây: bảo vệ đôi mắt. Các chuyên gia dinh dưỡng đánh giá rằng nhờ có nhóm chất chống oxy hóa beta-carotene mà Lekima trở thành trái cây khá lành mạnh và giúp cải thiện thị lực vô cùng hiệu quả. Theo đó, tiền chất vitamin A này góp phần không nhỏ giúp hình thành sắc tố võng mạc, đồng thời giảm thiểu tình trạng khô mắt, phòng tránh nguy cơ thoái hóa điểm vàng hay đục thủy tinh thể. Bổ sung năng lượng. Theo phân tích dinh dưỡng, hàm lượng calo trong trái Lekima tương đối lớn, trung bình trong 100 gram phần ăn được có chứa khoảng 138 khu cồ. Chính vì lý do đó mà ăn thêm trái Lekima được xem như phương pháp cứu đói khá hữu hiệu, bù đắp năng lượng cho cơ thể để tiếp tục các hoạt động. Kiểm soát huyết áp. Trái Lekima có chứa khoáng chất kali hoặc chất đảm nhiệm vai trò quan trọng trong quá trình duy trì huyết áp ở mức an toàn và ổn định. Kali hoạt động như một chất điện giải hỗ trợ đào thải lượng natri dư thừa, nhằm cân bằng nồng độ chất lỏng trong cơ thể và giảm áp lực lên thành mạch máu. Kích thích tiêu hóa với đặc điểm mềm bở và bổ sung lượng chất xơ hòa tan khá dồi dào. Trái Lekima còn có chức năng thúc đẩy nhu động ruột, làm mềm phân, giúp quá trình tiêu hóa diễn ra dễ dàng hơn và hạn chế tình trạng táo bón. Tăng khả năng hấp thu chất sắt. Lekima thuộc nhóm trái cây có chứa hàm lượng vitamin C không quá lớn, tuy nhiên hoạt chất này khi vào cơ thể sẽ là một trong những chất xúc tác thứ yếu giúp tăng khả năng hấp thu chất sắt non hiếm, kích thích sản sinh tế bào hồng cầu và giảm thiểu tình trạng thiếu máu xảy ra. Ngăn ngừa lão hóa da. Bên cạnh hoạt chất beta-carotene, nhóm chất chống oxy hóa niacin vitamin B3 cũng được tìm thấy trong trái Lekima. Hai hoạt chất này sẽ phối hợp với nhau tăng cường tái tạo mô ở lớp biểu bì dưới da, dưỡng da khỏe mạnh từ sâu bên trong, trắng sáng và đều màu hơn. Bà bầu ăn Lekima có tốt không? Khi mang thai, nhất là ở giai đoạn ốm nghén, khẩu vị của mẹ bầu thường biến chuyển rất nhiều, có thể chỉ thèm ăn những thức quả rất bình thường, dân dã như trái Lekima. Tuy nhiên dù rất thèm nhưng các mẹ vẫn còn lo ngại không biết có nên ăn loại quả này trong thai kỳ hay không. Theo đó, các chuyên gia dinh dưỡng khuyến khích mẹ yên tâm bổ sung trái Lekima trong thực đơn để hấp thu các dưỡng chất cải thiện sức khỏe cho bản thân lẫn em bé. Hướng dẫn chọn trái Lekima thơm mềm. Lekima không phải loại trái cây có giá thành quá đắt đỏ và có thể tìm mua quanh năm,
Xong để lựa đúng trái chín mềm, ngọt thơm và không bị chát thì bạn nên tham khảo áp dụng một số mẹo sau. Bạn nên chọn mua quả chín mềm và có vỏ ngoài màu vàng sẫm. Không nên chọn trái có bề mặt láng đẹp vì những trái này thường còn non. Nên chọn trái hình trái tim, một đầu nhọn, vỏ mỏng. Những trái này thường chỉ có một hạt và khá nhỏ. Gợi ý các món ăn hấp dẫn từ trái lê kima. Có thể bạn chưa biết, lê kima vốn không phải loại quả tầm thường bởi đây chính là nguồn nguyên liệu để điều chế bột lê kima. Chất tạo ngọt được sử dụng trong các loại bánh hay các món tráng miệng ngọt, mang hương vị của đường nâu và thường dùng thay thế cho đường tinh luyện. Chính vì vậy, bên cạnh việc ăn lê kima trực tiếp, bạn cũng có thể tự tay chế biến một số món ăn đơn giản tại nhà bằng cách tận dụng loại quả này làm thành phần chính. Ví dụ như sinh tố lê kima, chè lê kima, bánh bò lê kima. Một số lưu ý cần biết khi ăn trái lê kima. Tuy lê kima là trái cây giúp cải thiện sức khỏe hiệu quả nhưng nếu không chú ý ăn đúng cách, đúng khoa học thì sẽ không tận dụng được tối đa lợi ích mà thứ quả này đem lại. Tốt nhất bạn hãy tham khảo và áp dụng một số lưu ý dưới đây, không ăn quá nhiều. Cũng giống như sử dụng bất cứ loại trái cây nào, bạn cần chú ý không ăn quá nhiều lê kima, chú ý điều chỉnh liều lượng ở mức hợp lý, chỉ nên ăn từ 1 đến 2 trái một lần. Thói quen ăn nhiều liên tục có thể khiến bạn khó hấp thu các nhóm thực phẩm khác, nhanh chóng cảm thấy chướng bụng và đầy hơi. Cách giảm độ ngọt khác. Lê kima vốn có vị ngọt tự nhiên hấp dẫn nên khi chế biến không cần thêm nhiều chất tạo ngọt khác như mật ong hay đường. Đặc biệt, nếu trong khẩu phần có lê kima, hãy chú ý cách giảm bớt một số loại trái cây như chuối chín, quả vải hay quả nhãn, về thành phần dinh dưỡng của trái lê kima. Hàm lượng các nhóm chất dinh dưỡng trong 100 g phần thịt trái lê kima được phân tích như sau. Năng lượng, 1.388 kcal chất đạm, 2.5 g thiamin B1, 15% giá trị hàng ngày riboflavin B2, 1% giá trị hàng ngày niacin B3, 25% giá trị hàng ngày vitamin C, 52% giá trị hàng ngày canxi, 26.5mg sắt, 0.92mg phosphor, 37.3mg. Vậy là trái lê kima thức quả gắn với bao ký ức tuổi thơ không chỉ có hương vị thơm bùi, béo ngậy đầy hấp dẫn mà còn đem lại nhiều dưỡng chất tốt cho sức khỏe đúng không nào? Tranh thủ tìm mua và thưởng thức loại quả bổ dưỡng này cùng cả nhà nhé. Tiếp theo là nội dung 5 lợi ích sức khỏe từ trái lê kima mềm thơm giúp con khỏe, mẹ đẹp trong suốt thai kỳ. Quả lê kima vốn không được nhiều người thích bởi nếu ăn vội rất dễ bị nghẹn, nhưng với bà bầu thì đôi khi lại thèm ăn trái dân dã này và săn lùng mua. Vậy bà bầu ăn lê kima có tốt không? Khi mang thai, khẩu vị của mẹ bầu thay đổi đáng kể. Đôi khi có thể rất thèm ăn những thứ quả bình dân như trái lê kima và rồi phải cất công tìm mua cho bằng được. Tuy trong thai kỳ bà bầu thường được khuyên thèm gì ăn nấy, song để đảm bảo an toàn cho cả mẹ và thai nhi, hãy tìm hiểu rõ hơn về những tác động của trái lê kima tới sức khỏe trước khi dùng nhé. Thế thì bà bầu ăn lê kima có tốt không? Trái lê kima cung cấp khá nhiều các nhóm chất chống oxy hóa mạnh như polyphenol, carotenoids, cùng một số vitamin và khoáng chất thiết yếu. Với các dưỡng chất quan trọng này, trái lê kima sẽ đem đến cho bà bầu những lợi ích sức khỏe dưới đây: cải thiện ốm nghén. Trong thời kỳ mang thai, do sự biến đổi của hormone estrogen nên khứu giác của mẹ thường nhạy cảm hơn bình thường, dễ bị buồn nôn khi ngửi thấy mùi vị lạ. Lúc này, mẹ bầu có thể nhấm nháp lê kima trong các bữa ăn phụ, bởi vị ngọt dịu và mùi thơm nhẹ của trái sẽ giúp giảm cơn ốm nghén cùng hiện tượng nôn ói mệt mỏi. Tốt cho đôi mắt. Theo phân tích dinh dưỡng, lê kima thuộc nhóm trái cây có chứa hàm lượng chất chống oxy hóa beta-carotene hay còn được biết đến như tiền chất vitamin A tương đối dồi dào. Hoạt chất này không chỉ là thành phần tạo nên màu vàng ươm của trái lê kima mà còn tham gia vào quá trình hình thành sắc tố trong võng mạc, tăng điều tiết nước mắt và phòng tránh nguy cơ suy giảm thị lực ở bà bầu. Điều hòa huyết áp. Các số liệu thống kê đã chỉ ra rằng trung bình có tới 5 đến 10% phụ nữ mang thai có nguy cơ mắc tai biến sản khoa nghiêm trọng do huyết áp không được duy trì ở mức an toàn và ổn định. Chuyên gia dinh dưỡng khuyến khích mẹ bầu thêm lê kima trong khẩu phần ăn bởi đây là cách chủ động bổ sung khoáng chất kali, thành tố thứ yếu giúp cân bằng nồng độ chất lỏng của cơ thể. Kiểm soát nguy cơ huyết áp của mẹ bầu tăng cao. Phòng chống thiếu máu. Hàm lượng vitamin C được tìm thấy trong trái lê kima tuy không lớn, chiếm khoảng 6% trong tổng thành phần dinh dưỡng, nhưng lại có vai trò quan trọng với quá trình hấp thu và chuyển hóa chất sắt của cơ thể. Hỗ trợ giảm thiểu nguy cơ thiếu máu thai kỳ thường gặp ở bà bầu. Dưỡng da mịn màng. Bên cạnh nhóm vitamin C, lê kima còn chứa loại vitamin B3 hay chính là chất chống oxy hóa niacin. Hoạt chất này được đánh giá có đặc tính tái tạo mô ở lớp biểu bì dưới da, ngăn chặn tác động của tia cực tím từ ánh nắng mặt trời. Từ đây giúp mẹ bầu có thể duy trì làn da mịn màng, sáng đẹp và không còn rạn nứt.
Một số món ăn từ Lê Kim Ma dành cho bà bầu. Thực tế thì để cảm nhận hết vị bùi bùi béo ngậy của Lê Kim Ma thì mẹ bầu phải dành thời gian từ từ thưởng thức, ăn chậm rãi chứ không thể vội vàng. Mẹ có thể ăn trực tiếp trái hoặc đem chế biến một số món đơn giản dưới đây: sinh tố Lê Kim Ma, chè nếp hạt sen Lê Kim Ma, các món bánh nhân Lê Kim Ma. Bà bầu ăn Lê Kim Ma nên lưu ý điều gì? Có thể nói Lê Kim Ma là trái cây lành mạnh mà mẹ bầu nên bồi bổ khi dưỡng thai. Dẫu vậy có một vài lưu ý nhỏ dưới đây các mẹ cần biết và ghi nhớ thực hiện: không ăn quá nhiều Lê Kim Ma. Chỉ nên ăn từ 1 đến 2 trái để không gặp phải tình trạng chướng bụng, làm giảm khả năng hấp thu các thực phẩm khác. Khi dùng Lê Kim Ma để chế biến các món ăn thì không cần thêm nhiều chất tạo ngọt bởi trái vốn có vị ngọt tự nhiên. Tuy là thức quả không quá cao sang nhưng với hương vị thơm ngậy, Lê Kim Ma lại khiến nhiều mẹ bầu say lòng. Mẹ hãy nhớ sử dụng loại quả này với lượng hợp lý, khoa học để đảm bảo an toàn cho sức khỏe bản thân lẫn thai nhi. Cuối cùng là nội dung, bật mí 4 cách ăn trái Lê Kim Ma cực hấp dẫn có thể bạn chưa biết. Loại quả này lại có thể tận dụng làm nguyên liệu để tăng thêm vị ngọt thơm cho các món ăn. Dưới đây là 4 món ngon từ quả Lê Kim Ma bạn nên thử làm một lần cho cả nhà cùng ăn. 1. Sinh tố Lê Kim Ma. Trái Lê Kim Ma vàng ươm, ngọt dịu, quyện với vị sữa thơm ngậy hứa hẹn làm nên món sinh tố Lê Kim Ma khiến bạn say lòng. Nguyên liệu gồm: Lê Kim Ma, một trái khoảng 150-200g, sữa chua, 1 hộp, sữa đặc, 50ml, đá viên. Cách làm sinh tố Lê Kim Ma: gọt vỏ và bỏ phần hạt, lọc lấy phần thịt trái Lê Kim Ma, trộn đều Lê Kim Ma với sữa chua, sữa đặc và đá viên rồi đem xay nhuyễn. Lưu ý, nếu không có máy xay thì có thể dùng thìa dầm nhuyễn hỗn hợp trên là có thể dùng được. Bánh bò Lê Kim Ma. Bánh bò mềm xốp, hơi dai dai vốn là món ăn vặt yêu thích của rất nhiều thế hệ. Có thể bạn đã từng thưởng thức bánh bò đường thốt nốt, bánh bò nước cốt dừa hay bánh bò lá dứa, vậy hãy thử đổi vị kết hợp làm bánh bò với trái Lê Kim Ma thơm thơm, ngọt ngọt xem sao nhé. Nguyên liệu ta có: Lê Kim Ma, một trái bột gạo, 300g, bột nổi baking soda, 2 đến 3 muỗng cà phê, nước cốt dừa, 250ml, trứng, 1 trái, đường cát trắng. Cách làm bánh bò Lê Kim Ma: gọt sạch vỏ, lọc bỏ hạt và nạo lấy phần thịt trái Lê Kim Ma. Tiếp đến dùng muỗng tán mịn nhuyễn, đập trứng, hòa với đường và đánh tan đều. Trộn hỗn hợp bột gạo, bột nổi, nước cốt dừa và Lê Kim Ma cùng với nhau, sau đó từ từ cho trứng vào. Nhào bột bánh đều tay trong khoảng 10 phút, đậy lại và ủ khoảng 1 tiếng. Cho bột bánh vào khuôn, đem hấp cách thủy khoảng 15 phút, thấy bánh nở đều thì tắt bếp và có thể thưởng thức. Xem thêm, bạn sẽ nhận được 10 lợi ích sức khỏe này khi uống nước dừa đều đặn và đúng khoa học. Chè nếp xanh Lê Kim Ma. Hạt nếp dẻo mềm, vị hạt sen bùi bùi hòa trộn với Lê Kim Ma ngọt dịu cho ra đời món chè đậm đà và thơm phức, ăn mà nhớ mãi. Nguyên liệu gồm Lê Kim Ma, 2 đến 3 trái, hạt sen tươi, 200 đến 250g bột nếp, 5g 2 đến 3 muỗng cà phê, bột bắp, 5g, nước lọc, 800ml, đường phèn. Cách nấu chè nếp sen Lê Kim Ma. Lê Kim Ma gọt vỏ, lọc hạt rồi lấy phần thịt trái bên trong. Chia làm 2 phần, một phần nghiền nhuyễn mịn đem nấu chè, một phần giữ lại làm nhân bánh. Ngâm rửa sạch hạt sen, phần tâm sen có thể giữ lại nếu muốn, vớt ra để ráo rồi đem luộc chín. Hòa đường phèn với nước, đun sôi và khuấy cho tan đều, rồi cũng chia thành 2 phần, một phần để trộn với bột nếp, một phần để hòa nấu chè với Lê Kim Ma. Thêm bột nếp cùng một chút muối vào nước đường phèn, đảo nhanh để vị ngọt của đường ngấm vào bột. Tiếp đến lấy bột nếp ra và bắt đầu nhồi bột. Trộn Lê Kim Ma đã nghiền nhuyễn với nước đường phèn, thêm chút bột bắp rồi bật bếp đun sôi. Khi thấy nước chè sánh miệng thì có thể tắt bếp. Nặn bánh nếp, dùng Lê Kim Ma làm nhân, đem luộc chín trong khoảng 15 phút. Có thể lăn vỏ bánh bên ngoài với cơm dừa hoặc hạt mè. Hòa nước chè, bánh nếp và hạt sen cùng nhau là có món chè nếp hạt sen Lê Kim Ma. Bánh Lê Kim Ma sữa dừa vẫn là bánh bông lan mềm mịn, nhưng nếu hòa trộn Lê Kim Ma với nước cốt dừa để làm cốt bánh thì hương vị tuyệt lắm đấy. Nguyên liệu: Lê Kim Ma, 1 trái, sữa tươi, 40ml, bột mì, 200g, trứng, 3 đến 4 trái, nước cốt chanh, đường cát trắng, vani, 1 ống. Cách làm bánh Lê Kim Ma sữa dừa: gọt vỏ Lê Kim Ma, nạo lấy phần thịt trái, tiến hành dầm càng mịn nhuyễn càng tốt. Tách lòng trắng và lòng đỏ của trứng để riêng. Kế đến hòa vani vào phần lòng đỏ trứng rồi đánh tan. Sau đó tiếp tục thêm bột mì vào, trộn đều tới khi bột và lòng đỏ trứng quyện đều với nhau. Lần lượt cho sữa tươi,
lê kima và một chút dầu ăn vào, nhào bột tới khi bông miệng thì dừng tay. Đánh bông lòng trắng trứng, từ từ cho nước cốt chanh vào và một chút đường vào. Trộn lòng trắng trứng cùng hỗn hợp bột bánh lê kima, cho vào khuôn bánh rồi đem nướng ở nhiệt độ 150 độ C trong khoảng 40 phút. Vậy là với 4 công thức món ăn đơn giản trên đây, lần tới bạn có thể thưởng thức hương vị trái lê kima theo cách độc đáo và hấp dẫn hơn rất nhiều. Lưu lại ngay để đãi cả nhà nhé. Một số thông tin gửi đến bà con và các bạn. Nếu thấy thông tin hữu ích, mọi người hãy ủng hộ kênh bằng cách ấn nút theo dõi và chọn cái chuông bên cạnh để nhận được thông báo sớm nhất khi kênh ra video mới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Chúc mọi người ngày nhiều niềm vui và giữ gìn sức khỏe tốt nhé.